Thưa quý vị, khách mời hôm nay là một nhân vật rất là quen thuộc, không xa lạ nếu quý vị đã từng theo dõi kênh YouTube của Phi Phi. Phi Phi xin mời anh có vài lời chào đến khán giả của chúng ta ngày hôm nay ạ. Chào Phi Phi, chào quý khán giả đang theo dõi chương trình đặc biệt của Người đẹp Phi Phi của chúng ta. Hôm nay sau mấy tuần lễ chúng tôi làm việc có thể nói là đi công việc khắp các tiểu bang, nhiều tiểu bang. Rồi hôm nay mới được về lại California thì có duyên trở lại với Phi Phi rồi chia sẻ những cái câu chuyện có thể nói rằng là rất là đắc ý, rất là có thể là quan tâm của như là những cái câu chuyện mà chúng tôi nghĩ rằng đối với cộng đồng của chúng ta đang hướng đến, rất là quan tâm về những cái chuyện đó. Thưa anh, đầu tiên thì em mời anh giới thiệu một chút xíu về anh. Chắc chắn là video ngày hôm nay cũng có những người mới xem thì họ chưa biết về anh, thì xin mời anh. Cảm ơn Phi Phi. Thì để trước lại làm quen với tất cả quý khán giả đến với chương trình, tôi là Võ Đức Văn, tôi đậu tiến sĩ về luật khoa tại Hoa Kỳ. Công việc của tôi là làm về vấn đề phân tích về vấn đề pháp lý cho các tổ hợp luật sư lớn trên 50 tiểu bang tại Hoa Kỳ. Chúng tôi là một người phân tích về chính trị cũng như phân tích về vấn đề pháp lý độc lập. Thành thử tôi có nhiều cái cơ hội để làm contract, làm những cái hợp đồng với những cái tổ hợp luật sư mà cần những người điều tra về pháp lý và phân tích về pháp lý. Thì công việc nó có tính cách như là những nhà thanh tra về pháp lý ở Việt Nam chúng ta gọi như vậy. Thì đó là dịp mà chúng tôi trong cái nhiều tháng qua đã có những cái cơ duyên để tiếp xúc với nhiều thành phần bị giam cầm tại Hoa Kỳ. Chúng ta sẽ biết nhiều hơn về luật pháp và tình hình thời sự, tin tức đang nóng hổi tại Mỹ. Và anh Đức Văn hôm nay sẽ chia sẻ với chúng ta. Thưa anh, hôm nay anh đến chương trình này thì anh có những thông tin gì muốn chia sẻ với khán giả chúng ta ngày hôm nay ạ? Có rất nhiều chương trình nhưng quý vị lại chọn chương trình của Phoebe để xem. Đó là niềm hạnh phúc và vinh dự lớn đối với ekip của Phoebe, và sẽ hạnh phúc hơn nếu quý vị đăng ký kênh để ủng hộ và chia sẻ những suy nghĩ tốt đẹp, giúp cho ekip có tinh thần làm ra nhiều video có giá trị tích cực hơn nữa. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Chúc quý vị có một buổi tối giải trí thật vui vẻ. Chúng tôi biết là trong cộng đồng người Việt Nam chúng ta có rất nhiều những cái nhóm người mà đang đối diện với nguy cơ bị trục xuất bởi cái chính sách gọi là có thể nói là chính sách cứng rắn của chính quyền Donald Trump. Vậy thì trong công việc của anh á, hồi giờ cả mấy tuần nay anh làm việc á, thì anh có chứng kiến trường hợp nào người Việt bị trục xuất hay là bị nhốt giam cầm như thế nào không anh? Vô số. Anh kể cho Phi Phi nghe luôn. Thì kính thưa Phi Phi cũng như thưa quý khán giả, trước khi đi vào vấn đề chi tiết hơn, chúng tôi cũng muốn tóm lược để quý vị biết là cộng đồng người Việt chúng ta, nhóm người nào có nguy cơ bị trục xuất. Cái đó là cái điều mà chúng tôi rất là có thể nói là chúng ta còn mơ hồ, và nhiều người sống trong phập phồng lo. Thì đầu tiên nhất ở ngay cái bô xa mình thôi. Yeah. Nếu mà quý vị nằm trong cái nhóm người mà trước đây đi du lịch từ Việt Nam qua bên Mỹ này theo những cái visa B1 hoặc là B2, B1 hoặc là B2 đó, du lịch, rồi quý vị qua bên này vì một cái duyên cớ nào đó họ hàng anh chị em cho nhà ở Phi, rồi có người giúp cho đi làm thêm nữa, mình overstay, tức là mình ở quá cái gia hạn visa, mình không muốn về, rồi mình trốn ở lại luôn. Thưa với Phi Phi cũng như thưa với quý khán giả, thành phần đó đang đứng đầu sổ của chính quyền Donald Trump. Nếu quý vị không ghi danh ông, cách đây 2 tuần lễ trước, Bộ Di trú nói rằng là những người overstay đó, đi du lịch mà trốn ở lại đó, phải ghi danh thì quý vị sẽ được cứu xét. Nhưng mà chúng tôi vẫn nghĩ rằng cái đó là cái câu mà quý vị hiểu được cái mục đích đó, ghi danh nhưng mà không có cái quyền lợi gì hết. Ghi danh chúng tôi sẽ cứu xét, còn cứu xét chấp thuận bạn ở lại hay là không chấp thuận bạn ở lại là cái quyền mình chưa có kết quả thành tựu. Đó là cái thành phần mà chính quyền Donald Trump, Bộ Di trú đang đặt lên hàng đầu. Những người đi visa mà trốn ở lại Mỹ, trong đó cả số 1, B1, B2. Vấn đề thứ hai là những anh chàng, những cô em Việt Nam mà đi qua bên Mỹ này theo diện du học, rồi ghi danh du học. Cái thời 8 năm vừa rồi, 10 năm vừa rồi, thời ông Obama đến thời ông Biden, nó dễ, hầu hết mình ghi danh du học rồi qua bên Mỹ này vừa đi làm vừa đi học. Rồi mấy anh chị làm một thời gian kiếm được tiền, thấy làm có dễ quá, đi học cực quá, bỏ trường. Quý anh chị nào mà không hoàn tất việc học hành đó
thì ngày hôm nay tự động mình đi về trước khi để người ta bị bắt mình. Chứ nếu mà việc trường mà đã chấm dứt học rồi mà còn phải đi làm lưu trú mà bất hợp pháp thì trường hợp đó cũng là đương nằm trong đầu sổ trong vấn đề bị trục xuất. Cơ hội của mình tranh đấu để mà ở lại rất là mỏng manh. Chúng tôi nói chân tình rất là mỏng manh. Thành là nếu các anh chị đi sinh viên du học mà không, trường nó đã không còn nhìn mình như học sinh, tại vì mình bỏ lớp bao nhiêu năm rồi mình đi ra làm thêm ở ngoài, thì đó đương nhiên xem như là một tình trạng cư trú bất hợp pháp và mình đứng đầu sổ trong chương trình bị trục xuất. Nếu các anh chị bị bắt thì cơ hội bị trục xuất 98%. Đó tôi nói đó. Nó giống như là cái diện đi du lịch hồi nãy, nghĩa là nó đã quá hạn rồi. Đúng rồi, diện du lịch trốn ở lại hoặc là diện du học bỏ lớp. Có nhiều anh chị em bỏ lớp nhưng visa còn giá trị cũng bị trục xuất. Tại là qua là để đi học mà không đi học là đi bắt mời về. Đúng rồi, cho rằng cái visa S1 của mình vẫn còn giá trị, nhưng mà đừng nên nhớ rằng việc mình bỏ học, trường nó có trách nhiệm nó báo về Bộ Di trú, và Bộ Di trú nói rằng là mình đã lợi dụng cái visa đó trong mục đích đi kiếm làm bất hợp pháp, mà các anh chị đã làm cũng đã bất hợp pháp rồi, tại vì mình không có quyền được đi làm, đi học không được quyền đi làm. Tại vì hai cái đó nếu mà các anh chị nào mà nằm trong cái diện đó mà bị cơ quan ICE mà bắt trong lúc này thì cái cơ hội trục xuất của mình hơn 90%. Đó. Như vậy thì nếu như mà họ có đi ra, họ gặp, họ giống như là họ trình diện á, thì nó cũng y như là để tự họ đi tìm tới mình thôi. Chỉ là thời gian thôi. Theo ý Bộ Di trú thì người ta đề nghị đó có lợi. Nếu mà mình overstay mà mình đi trình diện đó, nay mai mình có một cái lý do là chính đáng đó thì mình được cứu xét. Còn nếu mà mình không trình diện khi mình nó yêu cầu thì mình ra có lý do chính đáng thì mình sẽ bị khước từ. Ví dụ mình ở quá hạn, ví dụ Phi đi, Phi ở quá hạn, nhưng mà Phi ở đây có một anh chàng nào thương Phi, rồi hai người yêu thương nhau và làm kết hôn với nhau, thì trong trường hợp đó, trường hợp quá hạn của Phi có đăng ký được cứu xét. Nhưng mà khi mà lệnh đưa ra, Phi nói cái chuyện đó quan trọng, rồi khi mà Phi nộp cái đơn vô xin mà thay đổi diện để ở lại thì người ta nói sau lúc mà tôi thông báo cho cô không chịu làm. Phi giới thiệu đến quý vị một sản phẩm mới. Đây là dòng latex mà Phi mang định hình lại cái vòng eo của mình khi mà Phi thi hoa hậu nha. Bây giờ Phi sẽ hướng dẫn các bạn cách mang latex, bị nắm và hai cái cạnh dưới của cái latex. Quý vị đưa lên cái vòng eo nhỏ nhất của mình. Quý vị gắn cái móc thứ 3 hoặc thứ 4 trước nha. Rồi gắn xuống, được chưa? Quý vị kéo xuống một tí xíu, rồi tiếp tục móc vô. Rồi nếu nó lên cao rồi quý vị kéo nó xuống. Rồi quý vị kéo nó xuống. Đây là dòng latex mà Phi rất là yêu thích. Dòng latex này nó có 25 xương, phần bụng dưới á không có xương sườn, cho nên là chúng ta dễ bị sồ ra. Thứ nhất là vì chúng ta sanh nở, cho nên là cái phần da của mình nó nhiều, cho nên nó đổ ra ngoài. 25 xương này thay thế cho những cái xương sườn của chúng ta, ôm gọn hết cái vùng bụng dưới của các bạn luôn. Thiết kế của cái latex này các bạn thấy nó ôm xuống cái này, nó ôm xuống như thế này đó, cho nên là nó gọn, nó ôm trọn cái mông của mình. Hai bên này nó ôm, cho nên là nó cũng giúp cho cái việc nâng đỡ cái vùng bụng dưới của mình nó tốt hơn. Ở cái phần dưới này nè, quý vị thấy là nó cũng ôm nè, nó có cái độ cong này, nó cong và nó ôm vào trong người của mình. Cho nên là chính vì cái độ cong này nó mới ôm được, nó nâng được cái vùng bụng dưới của mình nó xách lên. Các bạn thấy nè, thấy không? Nó có hai hàng dây cong này giúp cho nâng cái vùng bụng dưới lên mạnh hơn, hiệu quả nó sẽ cao hơn. Ôm rất là gọn cái vòng lưng của mình. Mỗi buổi sáng thức dậy sau khi đi vệ sinh, bụng của các bạn còn nhỏ thì các bạn nên siết định hình bụng ngay từ lúc đó. Cái bao tử mà nó cũng bị ép lại, mỡ nó cũng ép lại, nên khi mình ăn mình có cảm giác no liền. Đó cũng là một trong những yếu tố mà nó giúp cho chúng ta giảm cân. Các bạn cứ mang cho đến khi nào các bạn cảm thấy khó chịu thì các bạn tháo ra cho nó thật là thoải mái. Mang được càng nhiều càng tốt, chắc chắn rằng vòng bụng của các bạn sẽ nhỏ lại. Bên cạnh đó các bạn có thể sử dụng thêm thuốc giảm cân của Phi nha. Phi quay một vòng cho các bạn xem lại ha. Đây này nó không cấn vào ngực của mình đâu, ở dưới này nó ôm gọn hết, để nâng siết rất là tốt. Nó không có bị đùng cái mỡ sau lưng mà nó lại hỗ trợ cái xương sống của mình cũng rất là tốt. Gọi điện cho số điện thoại bên dưới cho Phi nha. Chúc quý vị thật mạnh khỏe và xinh đẹp. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại, bye bye. Sau khi quý vị mặc belly shaping latex thì quý vị kết hợp mặc slimming bodysuit để giúp giữ dáng thon thả đẹp suốt cả ngày, giúp che phần mỡ sau lưng một cách hoàn hảo và đẩy nâng ngực một cách gợi cảm, dễ dàng đi vệ sinh, thích hợp mặc bên trong áo dài và áo đầm trong những buổi dạ tiệc và lễ hội. Thì cái quyền ân xá, tại vì khi mình làm như vậy mình xin ân xá, nó bị từ chối.
Nó cũng rắc rối cho nó, tức là dành cho những người có cơ hội mà có thể thay đổi được hoàn cảnh của mình, thì tôi đề nghị là nên ghi danh theo luật lệ di trú. Còn những người mà không còn cái cơ hội nào, tôi không có ý kiến, tại vì ngày hôm nay chúng tôi chỉ nói cái thông tin có tính cách phổ quát chung mà thôi. Tôi không phải làm cố vấn về vấn đề pháp lý cho từng cá nhân, thành ra quý vị chỉ nghe câu chuyện này giống như là xem để hiểu biết về vấn đề kiến thức mà thôi, không phải là những cái sự cố vấn tuyệt đối về vấn đề pháp lý, để tránh trường hợp mà mình nói tại ông này nói thế này, ông nói thế kia. Thì xin xác minh lại một lần nữa là tất cả những cái trình bày đây là theo cái kinh nghiệm mà tôi va chạm và tôi chia sẻ lại để quý vị như là một sự hiểu biết, để biết mình đứng ở cái vai trò nào. Dạ, và tự mình quyết định. Tự mình quyết định chứ không phải là một lời cố vấn. Còn nếu quý vị muốn có một sự cố vấn đúng mức thì chắc chắn mỗi trường hợp phải có một vị luật sư riêng của mình, bởi vì cái đối diện với cái sự việc thời của chính quyền Donald Trump này, chúng ta không dẫn chơi được. Dạ. Rất là khắc khe. Dạ. Dạ, cũng lo lắng quá ha. Anh còn cái trường hợp mà em biết là chẳng hạn như đi du học, nhưng mà sau đó là những người đó họ làm á, họ đi làm những cái công ty mà công ty đó có thể họ bảo lãnh họ ở lại đó, rồi ở đây mua nhà mua cửa, thì những cái trường hợp đó là sao? Cái trường hợp đó thì lại rất là đặc biệt. Đối với chính quyền Trump thì lại dành một cái sự ưu đãi đặc biệt. Chúng tôi nói lại là dưới cái thời chính phủ Trump này, những cái visa S1 á rất là ưu đãi đặc biệt cho những người đã tốt nghiệp đi du học nhưng mà tốt nghiệp tại Hoa Kỳ. Dạ, và kiếm được một việc làm. Những người đó cái cơ hội ở lại Mỹ rất là cao. Dạ. Rất là dễ. Tức là được mấy công ty họ bảo lãnh để mà đi làm cho họ đó anh. Vâng. Làm bao nhiêu năm nay rồi bây giờ cũng mua nhà. Đó. Thì những cái trường hợp đó như thế nào? Trở lại vấn đề thì trong cái 4 năm của chính quyền Donald Trump này, những vị nào mà đi du học sinh hoặc là đi nghiên cứu sinh, dạ, và đã tốt nghiệp hoặc là cử nhân hoặc là bằng cao học tại Hoa Kỳ, quý vị có cơ hội. Nếu mà một hãng nào nhận của quý vị rồi thì quý vị lấy thẻ xanh rất là dễ. Nó lại có những cái ưu đãi. Trong cái chính quyền của tổng thống Trump thì có cơ hội hơn. Nó là có cơ hội hơn thời của ông Biden. Nó là ngược lại, tại vì rõ ràng chính phủ Trump á, ưu đãi cho những thành phần nào mà chịu khó chịu khổ. Dạ. Đầu tiên nhất, ông nói rất là bình dân. Cái người đến đây mà người ta chịu bỏ 4 năm, 7 năm, người ta học đến nơi đến chốn và người ta chịu đi làm, thì điều đó cho thấy rằng nước Mỹ cần họ. Legal nữa. Rất là legal, 100% legal, họ đến đã legal rồi. Nhưng mà ông chấm điểm những người đó, điểm tốt là tại vì ông nói rằng so với những người kia, những người đó người ta chịu khó chịu khổ như vậy thì mình phải ưu đãi họ. Chúng tôi nghĩ rằng đó là một sự hợp lý hoàn toàn. Tôi hoàn toàn tán thành cái tinh thần đó. Thành thử các bạn trẻ đang đi học bên Mỹ này, nếu các bạn được gia đình bên Việt Nam gửi qua đi học, tôi khuyên các bạn một điều: bỏ đi những cái đam mê nhà cao cửa rộng, bỏ qua một bên đi, bỏ đi những cái đam mê công ăn việc làm tốt. Nếu mà mình chưa đậu không thì nó chưa có gì tốt, thành thử mình chú tâm đến việc học cho xong cái bằng, cơ hội sẽ đến, không bao giờ trễ. Đối với những người trẻ mới 20 đến 25 tuổi, tôi năm nay 60 tuổi vẫn còn nghĩ rằng còn có nhiều cơ hội, thì huống chi mấy bạn 20 mấy tuổi. Thì trở lại vấn đề là đó là cái diện mà đặc biệt trong cái thời chính phủ Trump này ưu đãi, bởi vì cái việc mà ông thắt chặt biên giới và ông làm có thể nói là rất là mạnh tay đối với những người cư trú bất hợp pháp trên nước Mỹ. Câu trả lời là tại vì chắc quý vị đã từng nghe cái Go Car rồi. Yeah. Nếu mà quý vị, một người có 5 triệu đô la, quý vị có thể mua đến Mỹ, lần này mua chứ không phải là đầu tư giống như EB5, EB3 nữa. No, EB5 rồi không còn giá trị nữa, EB3 tôi sẽ bàn sau. Nhưng mà cái Go Car là mình có 5 triệu, mình là một người giàu có tên tuổi ở một bất cứ quốc gia nào, mình muốn đến Mỹ, mình bỏ 5 triệu với sứ quán, người ta sẽ lo cho mình. Trong vòng mấy tháng là mình qua Mỹ rồi, mình không cần phải theo bất cứ một thủ tục nào. Ông Trump quan niệm rằng đó là một cái cách để cứu vãn cái sự thiếu hụt mà nước Mỹ đang thiếu nợ. Những người đó đóng góp 5 triệu, nếu mà trong vòng 1 năm nước Mỹ có 1 triệu người đóng thì có tới 5.000 tỷ, thì con số xứng đáng để mà trả nợ. Quý vị có thể có những người chống với chính quyền Trump thì nói rằng đó là một chính sách mà có cái gọi là quá nặng ký quá, nhưng mà thực sự đó nó thích hợp cho cái quyền lợi của nước Mỹ. Thì chúng tôi không ý kiến, tại vì chúng ta chỉ là những người dân của nước này thôi. Nhưng mà cái gì có lợi cho mình cũng được hưởng trong cái phần lợi đó thì mình ủng hộ. Thì trở lại thì tiếp theo là cái hai diện chúng tôi vừa trình bày, là bây giờ thêm một diện thứ ba nữa, là có nhiều
hoặc nhất là trong cái cộng đồng Việt Nam mình, trước đây có nhiều cái diện mà gọi là fiancé đó, anh bảo lãnh người yêu hoặc là người yêu bảo lãnh anh người yêu ở Việt Nam qua rồi, thì thường thường những cái diện fiancé đó, đó là cái hợp đồng giữa một công dân Hoa Kỳ và một người alien, tức là một người nước ngoài. Tại sao là nó là cái hợp đồng anh? Trong khi người ta cũng là hôn thê với nhau mà. Nhưng mà tiếng Mỹ á, hôn đám cưới, đám hỏi, hôn thú là một cái hợp đồng giữa hai người với nhau. Đó là Mỹ nó rất là sòng phẳng. Cái hôn thú là một cái hợp đồng giữa người chồng và người vợ. Đến một lúc nào hai cái bên nhau mà nó không có xung đột, nó không hài lòng với nhau, không đáp ứng được những cái tiêu chuẩn, những cái điều khoản mà đặt trong hợp đồng, thì cái hợp đồng nó sẽ bị broke, nó bị phá vỡ, thì là có nghĩa lý gì, chứ không phải là cái vấn đề tình cảm ràng buộc. Cái chuyện đó là chỉ phụ thôi, nhưng mà trên nguyên tắc cái hôn thú là cái hợp đồng. Thì trở lại vấn đề diện fiancé là một cái hợp đồng mà cái người fiancé đó hoặc là fiance ở Việt Nam qua bên Mỹ này phải thực hiện cái nghĩa vụ là thành vợ thành chồng với cái người bảo lãnh bên này, phải kết hôn trong 90 ngày. Mình có 90 ngày để mà mình hoàn tất hết tất cả những cái thủ tục đó. Nếu mà quý vị vì bất cứ một lý do nào bị trễ đó, quý vị cũng bị trục xuất. Cẩn trọng, bất cứ một lý do nào mà bị trễ, hoặc là người chồng hoặc là người vợ hôn thê của mình không làm giấy tờ vì bất cứ một sự không hài lòng với nhau, thì mình phải trở về. Mình không có một cái, không còn chúng tôi nói một cách chân tình, tại vì đây là cái kinh nghiệm tôi làm về vấn đề pháp lý, về vấn đề phân tích và vấn đề điều tra. Tôi đã đụng chạm, va chạm những cái trường hợp đó rất là nhiều. Nếu mà quý anh chị nào đi theo diện fiancé đó mà 90 ngày mà mình không có cái hôn thú và không nộp được mẫu bảo trợ Alien Petition á, thì mình phải rời khỏi nước Mỹ ngay. Nó có vấn đề này cho em hỏi, em cắt ngang anh một tí xíu. Ví dụ như trường hợp mình biết rằng là có nhiều người họ kết hôn giả về giấy tờ là thật, nhưng mà khi mà qua đó thì cái người mà được bảo lãnh qua thì nhiều khi họ, ví dụ như người kia không chịu làm giấy tờ để mà kết hôn, thì cái người kia họ có thể họ kiện ngược lại cái người kia là người đó làm giả tôi, thì nó có trường hợp đó không anh? Ok, cái câu hỏi của Phi vừa rồi đó, nó đặt trong trường hợp cái đó chưa gọi là kết hôn được. Nếu mà chúng ta đi từ Việt Nam, con gái hoặc là con trai đến Mỹ này để gặp cái người yêu của mình, fiancé đó, diện đó chúng ta chưa gọi là diện vợ tài chồng được, mới hứa với nhau thôi, một cái cam đoan, một cái cam kết, một cái hợp đồng thôi. Trong 90 ngày mình phải thực hiện cái hợp đồng đó là phải thành vợ thành chồng. Nếu vì bất cứ một lý do gì đó mình không thể thành vợ thành chồng trong 90 ngày đó, mình phải rời khỏi nước Mỹ. Thực sự đó, tôi trả lời theo cái kiến thức phổ thông, không phải là cố vấn cho cái trường hợp riêng tư như vậy. Thì là quý vị nếu nằm trong trường hợp như vậy, quý vị nghe để rút bài học từ một cái câu chuyện mà thôi. Nhưng mà tôi trẻ như thế này, nếu bạn là một cô gái ở Sài Gòn được một anh nào ở bên Mỹ này về gặp nhau và hứa với nhau tôi sẽ thành vợ thành chồng với cô và làm một cái bảo lãnh hôn thê, tức là fiancé I-129 để mang cô đó qua bên này. Rồi qua vì bất cứ một lý do gì đó, có thể là hôn thê giả, giống như là Phi vừa nói, chúng tôi không bàn tới cái chuyện hôn thú giả. Nhưng mà qua vì bất cứ một lý do nào đó, bao gồm luôn lý do là trả tiền không đủ. Ok, tôi nói không, nhưng mà cái nguyên tắc khi mà mình đám cưới mà mình đặt tiền để mà cưới nhau đó, nó đã trái luật từ cái lúc cái ngày đầu tiên rồi, chứ không phải đợi tới qua Mỹ này. Từ từ quý vị biết cái câu trả lời là khi mà mình yêu mà không phải là good faith á, mà mua cái thẻ xanh bằng hôn thú đó, nó giả từ cái ngày đầu tiên rồi, không phải đợi tới qua bên Mỹ này. Mà giả như vậy đó, nó gian trá thì cả hai người là tội phạm hết, chứ không phải một người hết. Thưa anh Văn, em đang hỏi cái trường hợp này họ là thật, nhưng mà qua bên Mỹ này trong 90 ngày họ không có hợp với nhau vì bất cứ lý do gì. Anh này không làm giấy tờ để cô này ở lại, sau đó cô này phải đi về, thì cô này là đánh ngược lại rằng tôi với anh này là giả, để cho cái anh bảo lãnh đó gặp vấn đề về pháp lý tại Mỹ này. Đó là thì trở lại vấn đề, cái câu chuyện đó là khi đặt trường hợp đó, cái cô đó với anh chàng đó không thành vợ thành chồng được, và cô đó đi truy tố với cơ quan pháp luật là anh này giả, thì cơ quan pháp luật phải bảo vệ cái anh này như thế nào? Không có bảo vệ, thì cả hai đều bị lôi thôi hết. Vấn đề là cả hai đều bị lôi thôi hết, chứ không tại vì cô kia nhưng mà trong khi lúc đầu là hai người là thật, chúng tôi không cần biết.
nếu mà cô kia đi truy tố anh này là một sự gạt gẫm cô đó, giả đó, thì cảnh sát nó sẽ lấy biên bản đó. Tuy nhiên đầu tiên nhất là cô đó phải rời khỏi nước Mỹ, không được ở quá 90 ngày tính từ ngày rồi vào nước Mỹ. Đó là đầu tiên nhất. Còn cái chuyện cô đó muốn khiếu kiện ở cái mức hình sự hay là mức vấn đề dân sự đó, nó là một cái vấn đề thứ hai nữa. Nhưng mà khi mà mình nộp một cái lời báo cáo giả mạo hay là gian lận trong di trú đó, thì người ta sẽ giữ cái hồ sơ đó, người ta điều tra về anh chàng này. Nếu mà anh chàng này đã từng có những cái sự việc tương tự như vậy xảy ra trước đây đó, thì rõ ràng là vấn đề giả. Còn đây là lần đầu tiên thì người ta cũng đặt cái nghi vấn là có thể cô này tức quá mà vu khống lên câu chuyện thôi. Thành tự cái điều đó chúng tôi không nằm trong cái hoàn cảnh đó, nhưng mà quý vị cũng biết, nếu mà cái sự việc đối với anh chàng này lặp đi lặp lại lần thứ nhì thì cái cơ hội anh này bị phạm tội rất là cao. Còn nếu mà lần đầu tiên vì cô kia đi về tức quá mà truy tố thì chắc chắn là cơ quan công quyền họ sẽ dành thời gian điều tra và họ tìm được những cái bằng chứng cụ thể thì họ mới bắt anh này, họ mới truy tố anh này được. Chứ còn chưa có một bằng chứng thì không làm gì được hết. Thì đó là cái câu trả lời, chắc là Phi đã thỏa mãn. Thì bây giờ trở lại vấn đề, thì nếu tóm lược, nếu bất cứ một cái hoàn cảnh nào mình đi hứa diện hứa hôn mà mình không thành công thì tốt nhất mình phải rời trước 90 ngày. Phải tự đi về. Tự mình đi về, chứ mình để mình nói là tại vì tôi vì những lý do này lý do kia kiện tụng cái này tôi phải ở lại, mà mình không xin gia hạn được đó là mình phạm luật. Mà phạm luật mà bị cơ quan ICE người ta bắt mình đã trục xuất, mình bị ghi vào cái hồ sơ, mình không có xin visa trong tương lai mình vô Mỹ cũng là một chuyện khó khăn nữa. Nó sẽ có những cái luật lệ nó ngăn cấm mình vô 1 năm, 3 năm hoặc 10 năm tùy cái thời gian mình vi phạm. Thành tự lời khuyên của chúng tôi là nếu mà những cái hợp đồng, chúng tôi gặp là những cái hợp đồng về hôn thú đó nó không thành công thì mình phải tự nguyện mình đi. Ok. Để có cơ hội lần sau. Để mà mình về, tại vì thực sự chuyện yêu thương mà không hài lòng với nhau thì mình xây dựng với một người khác đó, chứ không phải vì cái đó mà mình sân si lên rồi mình làm hư cái tương lai của mình. Nhưng mà cái trường hợp đó chúng tôi nghĩ rằng nó rất là mỏng manh, rất là mỏng manh. Bởi vì Phi cũng thấy mà nếu mà mình về Việt Nam, cá nhân tôi ví dụ tôi về tới Việt Nam, tôi tìm hiểu, tôi còn quen được một người nào đó mà tôi mang người đó qua, mà người đó qua tên Mỹ, tôi phải đi làm đám cưới ngay, chứ làm gì có chuyện mà còn phải trừ phi có một cái điều gì nó không được ngay thẳng ở trong đó rồi. Chứ còn nếu mà tình yêu thực sự thì hai người nó gặp nhau thì ngày hôm sau là thấy nó có mặt ở tòa án rồi. Chứ còn 90 ngày mà không làm đám cưới là tự nó đã cho chúng ta thấy có một cái gì đó nó không ổn, đám cưới giả. Mà cơ quan di trú thì người ta rất là tinh ý cái chuyện đó, thành nên chúng tôi muốn gửi cho quý vị thấy thời ông Biden, thời ông Obama chúng tôi không muốn đi lưu lại, nhưng mà thời ông Donald Trump này quý vị nằm trong hoàn cảnh đó, phỏng vấn cơ hội nó rất là chanh chua, rất là khó khăn, chứ không phải dễ như quý vị nghĩ. Nhưng mà anh ơi, anh nói là nếu như mà tình yêu thật là người ta đưa ra ngoài, người ta làm giấy tờ liền, nhưng mà nó cũng không phải là như vậy đâu. Khi mà mấy anh mà là Việt kiều đi về Việt Nam á thì cho cha mấy ảnh cũng trên trời dưới đất lắm, hành rồi khổ, báo khổ mấy cô ở Việt Nam lắm, chứ không phải mà nhiều khi qua bên này là nghĩ rằng là cái giống như cơ hội để thử thách á, để chứng minh đi sự chân tình hay là thủy chung, sự hết lòng hết dạ. Nhiều anh cũng hành hạ mấy cô lắm, cho nên nhiều cô qua này cổ trả thù là vậy đó. Mình cũng theo cái kinh nghiệm mà tôi làm việc và tiếp xúc với nhiều cái hồ sơ, nhiều những cái nhân vật giống như câu chuyện mà Phi đưa ra đó, chúng tôi góp ý chân tình với lại quý anh chị trong cái tuổi lập hôn thú với nhau. Quý vị làm một cái hồ sơ để xin diện fiancé có nhanh lắm đó, từ lúc mình bắt đầu làm cho người bên kia được phỏng vấn đi cũng 6 tháng. Cái đó là nhanh lắm. Còn nếu quý vị làm một cái đám cưới đường hoàng, có hôn thú đường hoàng, chỉ có 9 tháng mà thôi. Tại sao chúng ta chờ đợi cả 100 năm sống với nhau 3 tháng chờ không được? Thành ra đó là cái câu mà góp ý của chân tình của cá nhân Võ Đức Văn đến tất cả những cái hoàn cảnh của những người trong hoàn cảnh đó. Bỏ đi cái ý nghĩ fiancé đi. Tại vì thực sự quý vị không nằm trong cái ngành đó, quý vị không biết. Tôi làm việc chuyên về những cái việc đó, tôi biết quý vị giỏi lắm á, làm fiancé cũng 6 tháng mới tính từ lúc mình nộp đơn cho tới ngày được qua bên Mỹ này. Trong khi đó làm một cái hồ sơ mà đúng mức về vấn đề mà bảo lãnh vợ chồng từ Việt Nam qua bên Mỹ này, thông thường từ 9 tháng nó đã có kết quả rồi. Làm đúng, ý tôi nói là những người có cái là thì
100 năm mà mình chờ 3 tháng không được thì tôi cái câu trả lời tùy quý vị, tôi không ý kiến gì đó, như tôi khuyên. Thứ hai nữa là vấn đề kinh tế, mình làm thủ tục bảo lãnh cho vợ chồng như vậy đó, mình đỡ đi cái tốn cái tiền để phải làm cả một thủ tục bảo lãnh fiancé, nó cũng gần bằng giống như vậy, nó sẽ tốn 2 lần tiền mà mình chưa chắc cái cơ hội mình phỏng vấn mình đã được được Sở Di trú cấp cái thẻ xanh một cách chính thức, không phải là dễ dàng đó. Thành thử đó là điều mà chúng tôi góp ý là nếu chúng ta đến bằng good faith, những tình cảm yêu thương chân thật của những người trẻ với nhau, thì tôi khuyên các anh chị không cần phải nóng nảy. Còn các cụ mà về gặp với nhau thì tôi không ý kiến, cái đó là cái trường hợp đó tôi không ý kiến, tôi không muốn bàn vào cái chuyện đó. Thì trở lại tiếp theo là mình trở lại cái vấn đề mà hôm nay mà anh có những cái chuyến đi đến những cái nơi mà bị giam cầm trục xuất, thì anh chia sẻ những cái câu chuyện mà anh đã đi tới cái nơi mà giam giữ những người Việt Nam, những người Mễ ngay biên giới của San Diego đi anh. Ok, thì bây giờ trở lại vấn đề là hồi nãy giờ mình chỉ nói chung chung về những cái trường hợp mà có thể bị trục xuất. Bây giờ những trường hợp bị trục xuất cụ thể, đầu tiên nhất là những người anh trực tiếp anh gặp với họ đó. Chúng tôi có thể nói là trong mấy tuần lễ qua đó gặp những cái chuyện buồn nhiều hơn vui. Các anh em đó đều có thẻ xanh hết, và từ trước đến giờ họ vẫn sống một cách bình thản, đi Việt Nam về lại vui vẻ. Nhưng mà lần này chúng tôi xin thưa với tất cả quý anh chị ở cái diện mà chúng ta gọi là nhóm người có thẻ xanh, mà trước đây là những tay anh chị, trước đây là từng có những cái tiền án về hình sự, phải hết sức là cảnh giác. Bất luận là quý vị nghĩ rằng mình cái thẻ xanh mình tốt như thế nào, chúng tôi khuyên là cái thời chính phủ Trump này bão táp ở ngoài kia nó lớn lắm, mấy thuyền của quý vị nhỏ lắm, đừng bao giờ ra khơi. Phi xin kính chào quý cô chú bác và quý anh chị em. Thưa quý vị, hôm nay Phi giới thiệu đến quý vị một sản phẩm, đó là Nano Collagen Tripeptide GB. Đa số ngoài thị trường quý vị sẽ bắt gặp collagen peptides với phân tử lớn từ 30 cho đến 100 axit amin. Nhưng riêng Nano Collagen Tripeptide GB chỉ có 3 axit amin mà thôi, đó là phân tử nhỏ và có kết cấu bền vững nhất. Đây là một nghiên cứu mới trong ngành làm đẹp của Nhật Bản. Vì là phân tử nhỏ cho nên rất dễ dàng hấp thụ từ miệng ra da của chúng ta rất là gần, mà không cần phải đợi vào trong bao tử để có axit phân hủy như là collagen peptide. Với hương vị nhẹ nhàng, dễ dàng kết hợp với tất cả các thức uống của quý vị. Nó có mùi vị giống như là rong biển. Bột Nano Collagen Tripeptide GB được làm từ cá. Khi Phi uống hộp đầu tiên thì Phi thấy sự thay đổi rất rõ rệt trên làn da của Phi, như là độ căng, săn chắc của làn da, độ bóng và độ mịn, sáng của làn da của mình. Tuy nhiên, tùy vào cơ địa của mỗi người sẽ có sự thay đổi theo thời gian khác nhau. Nếu collagen peptide quý vị uống từ 10 cho đến 15 gram, thì Nano Collagen Tripeptide quý vị chỉ uống từ 4 cho đến 5 gram mà thôi, sẽ không làm cho quý vị ốm. Tại Nhật, Nano Collagen Tripeptide được yêu cầu chăm sóc các vận động viên bị tổn thương và trong ngành làm đẹp của Nhật Bản. Có rất nhiều giấy tờ nghiên cứu về sản phẩm Nano Collagen Tripeptide GB này. Hãy uống Nano Collagen Tripeptide GB để trẻ, khỏe, đẹp mỗi ngày cùng với Phi nhé. Quý vị có thể gọi điện cho Phi 714 426 9088 để được tư vấn. Nếu quý vị mua 5 hộp, quý vị sẽ được tặng 1 hộp như thế này, thì với 6 hộp quý vị uống được 6 tháng. Chúng ta có thể vào website fifihomeshopping.net để tham khảo thêm nhiều sản phẩm nữa nhé. Hầu hết những người bị bắt đều là những người không bao giờ nghĩ rằng mình bị bắt ở phi trường. Khi đi Việt Nam về, bị giữ lại tại phi trường, và cơ quan thực thi pháp luật biên giới của biên phòng người ta hỏi chứ ông có biết là trước đây ông bị tù về cái tội này tội kia không, thì người đó trả lời là biết, nhưng nói tôi ở tù rồi, tôi đâu có gì sai nữa đâu. Xong nói nhưng mà ông có biết là ông có vi phạm luật di trú không? Nói không, tôi đâu có bị trục xuất đó. Thì nó nói đó là cái chuyện ngày xưa. Bây giờ ông có thể bị vi phạm luật di trú. Rồi tại sao ông đi Việt Nam? Nói tôi đi Việt Nam tôi thăm mẹ tôi, thăm gia đình tôi, chuyện khẩn cấp. Nói ông đi sao mà tới 3-4 tháng như vậy? Chắc ông thích Việt Nam lắm không? Nhiều cái cơ quan biên phòng, những người mà cảnh sát biên phòng nó nói chuyện nhiều khi nó đương điều tra mình. Thì nói đúng là quê hương tôi thích, mẹ tôi còn bên đó mà. Nói vậy thì nếu trong trường hợp mà ông bị trục xuất về Việt Nam, chắc người ta cũng sống như welcome ông gì. Đó là cái câu mà người ta gài mình. Thì nói không, thì chúng tôi kể một câu chuyện, chúng tôi tạm giấu tên cái người bị bắt đó. Thì đến lúc đó anh này mới nói rằng không,
cái đất nước đó nó không có hài, nó không thích tôi, nó không, tôi hoàn toàn cái lập trường chính trị, tất cả những cái suy nghĩ tôi là Mỹ rồi, không nói không. Nhưng mà rất tiếc, Việt Nam nó bây giờ nó mở cửa rồi và nó ký những cái hiệp ước với lại chính phủ Hoa Kỳ, nó sẵn sàng welcome những người giống như ông vậy. Ông có thích về không? Nói không, tôi không thích về. Nói về bây giờ nếu mà ông không thích về thì ông ra tòa, và người đó bị cơ quan di trú bắt ở phi trường đưa về cái trại giam cùng ngày hôm đó. Nhưng mà cái vấn đề mà chúng ta ở đây chúng tôi muốn chia sẻ để tất cả quý vị biết, quý vị về, tôi đơn cử thôi, quý vị về Los Angeles, quý vị bị bắt đó thì quý vị gọi về nhà, người nhà cũng đã hốt hoảng rồi. Nhưng mà di trú Mỹ nó có tới 200 cái nhà tù. Bộ di trú Hoa Kỳ có 200 cái nhà tù trên 50 tiểu bang, và nơi nào trống thì họ đưa bạn đến đó, chứ không nhất thiết bà bị bắt ở Los Angeles, bà bị giam ở Los Angeles, không phải là cảnh sát địa phương. Cái anh chàng mà chúng tôi biết là ở một phi trường ở New Jersey, anh bị bắt sau nó đưa tận tuốt Georgia, nó nhốt anh đêm hôm đó. Cả gia đình hoảng hốt hết, thì chạy hỏi luật sư rồi liên lạc đủ thứ, gia đình mới đủ khi mà tìm tiền được để mà lo luật sư. Thì luật sư mới vừa mở case thì cái anh đó được sở di trú đưa về tới San Diego rồi, sắp sửa đưa trục xuất rồi. Nó khủng khiếp như vậy. Thành thử nơi đây chúng tôi nhắc lại là nếu quý vị nào có thẻ xanh, bất luận là 2 năm, 10 năm, 100 năm, mà quý vị có những cái record, có những cái hồ sơ tội phạm về criminal, đầu tiên nhất là đã từng ở tù hơn 1 năm về bất cứ một cái tội felony nào, tội trọng tội, hoặc là quý vị đã từng có những cái án mà nó gọi là moral turpitude, tức là những cái án mà liên quan về vấn đề đạo đức cá nhân, trong đó có tội bạo hành về gia đình. Tội đánh vợ Việt Nam nhiều lắm nha, nhớ nha, bạo hành gia đình. Cái tội này rất là coi vẻ nó tầm thường đối với người Nam, nhưng mà quý anh cẩn thận, đánh vợ, đánh con là cái chuyện xảy ra trong gia đình Việt Nam rất nhiều, mà cái tội đó là felony. Thành thật cẩn trọng, nhiều khi bị trục xuất vì đi nhậu về tát tay đá đít bà vợ, cái đó không ai welcome hết. Nước Mỹ nó không welcome, về Việt Nam người ta còn cười mình nữa. Thành thử hết sức là thận trọng. Vấn đề thứ hai là tấn công tình dục, là cái tội có thể đó là đương nước Mỹ nó đương bài. Thành thử người nào dính cái tội nó sẽ trục xuất. Vấn đề thứ ba là lạm dụng tình dục trẻ con. Gian lận cũng là moral turpitude. Gian lận là như thế nào? Gian lận, lừa đảo, ăn cắp tiền của trong nhà băng, ăn cắp tiền của chính phủ cũng là gian lận, lừa đảo. Cái đó nó cũng đại khái là, tôi thì không có một cái category để mà phân tích rõ ràng cái tội nào gọi là tội vi phạm về đạo đức. Cái đó cái quyền của chánh án, nhưng mà tự mình biết những cái gì mà nó lương tâm, nó đụng tới lương tâm về đạo đức con người, nó sẽ bị quy vào cái tội đó. Thì trở lại thì nếu những người nào có thẻ xanh mà có những cái án tích trước đây mà mình chưa hề bị án trục xuất nha, chưa hề bị mình, có nghĩa là sống người bình thường, mình đi chơi về ở bất cứ nước nào, về biên giới trong lúc này, ở từng ra ngoài biên giới về lại trong lúc này, chúng tôi khuyên các bạn chờ 4 năm để đi, đừng nên đi. Tại vì thời của chính phủ Trump này mình không biết đâu mà mình đối xử, mình đương đầu, tại vì họ bắt hết tất cả mọi trường hợp, họ nhốt vô hết rồi. Còn cái chuyện bạn có luật sư giỏi, bạn biện hộ như thế nào là hạ hồi phân giải. Nhưng mà quý bạn cũng biết đâu có ai muốn bỏ tiền ra để đi thuê luật sư vì những cái chuyện mà mình không nghĩ tới như vậy. Thì là tốt nhất tôi khuyên là trong lúc này, nếu bạn là thẻ xanh mà đã từng có can án, đừng rời khỏi nước Mỹ. Đó là cái câu khuyên mà chân tình nhất, nó sẽ an toàn nhất cho bạn và cho gia đình. Thì tiếp theo nữa là những người mà có thẻ xanh mà trước đây có lệnh bị trục xuất, nhưng mà nước Mỹ không thể trục xuất được bởi vì Việt Nam không nhận họ. Trước đây nước Mỹ nó có một cái bộ luật, nếu mà người nào đến Mỹ này trước tháng 7 năm 1995 mà bạn bị có thẻ xanh, nhưng mà bạn can vào bất cứ một cái tội gì đó mà bị tòa di trú ra lệnh trục xuất, thì phía Việt Nam người ta không nhận. Trước đây phía Mỹ nói kiểu gì họ cũng không nhận hết. Thì trong trường hợp mà bạn qua trước năm 95, tháng 7 năm 95 mà bạn Việt Nam không nhận, thì chính phủ Mỹ nó coi như là cái chuyện đó nó thả lỏng bạn. Tại vì luật không nhốt mình được, tại vì họ đâu có tội gì đâu. Nhưng mà nhốt muôn đời thì là vi phạm về vấn đề nhân quyền. Thành thử phải thả lỏng họ, sống ở bất cứ nơi nào họ sống, phải đi trình diện, mỗi 1 năm họ đi trình diện 1 lần. Và chính phủ cũng cho họ được quyền sống như những người bình thường. Tuy nhiên họ được sống nhưng mà không có cái giấy tờ gì tùy thân hết.
thành thử nó cũng có bất lợi cái đó. Họ không được những cái quyền, những cái tiêu chuẩn như một người cư trú bình thường ở đây. Thành thử cái đó cũng là một cái điều mà chúng tôi hoàn toàn không ủng hộ cái tinh thần đó. Rõ ràng mình đối xử với người đã từng ở tù ra rồi bây giờ mình tước cái quyền sống của họ, nó cũng có vẻ chúng tôi không muốn phân tích sâu về vấn đề chính sách. Nó như là họ bắt phải họ chịu tù 2 lần. Tra tấn họ trong tù là thể xác, bây giờ tra tấn họ về vấn đề tinh thần. Thì cái điều đó mình thấy cũng hơi bất nhẫn. Nhưng mà luật là luật, tại vì luật lệ là do Quốc hội chứ không phải là do một người. Chúng ta đổ lỗi tại ông Trump, thực sự điều đó không đúng. Luật lệ này nó đã có cả 100 năm nay, do cái Quốc hội bao nhiêu đời nó thông qua rồi. Thành thử chúng ta có thể nói ông chỉ là người thực thi, nó mạnh tay mà thôi. Chứ còn luật là do Quốc hội. Quý vị có thể nguyền rủa hết tất cả những cái ông thành viên trong Quốc hội, chứ không phải là nguyền rủa mỗi một người đâu. Thì hồi giờ chỉ thấy tổng thống thôi thì người ta chỉ nói tổng thống thôi. Thực sự thì chúng ta có thể lầm cái chỗ đó phải không? Như vậy là từ đây là quý vị cũng hiểu rằng là chỉ là tổng thống Trump thực hiện thôi, và ông đang thanh lọc cho nước Mỹ này được sạch. Chính phủ Trump rất là thẳng thắn, rất là mạnh tay trong vấn đề đóng cửa biên giới. Tuy nhiên cái quyền tị nạn vẫn còn chứ không phải là chấm dứt. Hợp pháp. Nếu mà quý vị là nạn nhân của một chế độ, nạn nhân của những sự xung đột về vấn đề tranh chấp về vấn đề kỳ thị chủng tộc, hay là bị bạc đãi về vấn đề tôn giáo, tín ngưỡng, hay là bị kỳ thị về những cái vấn đề mình sinh hoạt trong những cái nhóm đặc biệt của một quốc gia. Chúng tôi đơn cử thôi, ở Trung Hoa nó có một cái nhóm Falun Gong đó. Tức là họ theo một cái sắc tộc riêng, một cái nhóm riêng, họ sinh hoạt thì bị chính quyền bạc đãi họ. Họ là những người có tiêu chuẩn để xin tị nạn, đàn áp. Rồi nếu mà quý vị ở trong một cái nhóm, tôi đơn cử thôi, những người thượng sống trên vùng cao nguyên mà họ bị cướp đất, họ bị không cho phép theo đạo Tin Lành, hay họ bị những cái hành vi mà của chính quyền bạc đãi họ, hay là muốn thanh lọc họ trở thành người thành phố, thì những trường hợp đó chúng tôi nghĩ rằng chính sách nhân đạo và quyền tị nạn nó vẫn còn nguyên đó, theo cái công ước tị nạn quốc tế của Liên Hợp Quốc. Thì những trường hợp đó chúng tôi nghĩ rằng không có gì phải lo lắng hết. Rồi những người mà khác chính kiến với cái chế độ thời nào cũng còn hết, bất cứ thời nào cũng còn. Tại vì những cái tiếng nói mà phản kháng lại cái vấn đề sự độc tài, những cái áp bức chống lại những cái sự mà là không có xây dựng cái dân chủ hay là bảo vệ môi trường Việt Nam, đều những cái điều đó chúng tôi nghĩ rằng ở bất cứ hoàn cảnh nào thì nó vẫn còn tồn tại. Tuy nhiên cái sự cứu xét thì nó có thể nó khắt khe hơn như đó. Chúng tôi nói là thời chính phủ Trump tuy rằng chúng ta thấy là rất là thắt chặt về mỗi cái góc độ về di cư bất hợp pháp. Tuy nhiên việc mà di cư mà gọi là đi xin cái quy chế tị nạn đó, ở đây chúng tôi cũng nói lại để quý vị nằm trong hoàn cảnh nếu mà những người vượt biên giới mà bị bắt ở biên giới rồi xin quyền tị nạn, thì cái đó nó gọi là defensive asylum đó, nó vẫn còn nhận hồ sơ. Đối với những người đến từ Á Châu, chúng tôi không nói những người đến từ Nam Mỹ thì nó sẽ bị ông Trump ông ngăn rồi, nhưng mà đến từ Á Châu thì họ vẫn nhận hồ sơ, nhưng mà cái việc mà nhận rồi cứu xét như thế nào thì không ai có thể trả lời được. Đó là thẩm quyền của di trú. Nhưng mà trong lúc này thì cái cơ hội mà thành công đó, nó chỉ khoảng chừng 2-3%, 97% là thất bại. Còn những người mà đi du lịch, đang đi du lịch, ví dụ tôi đi du lịch, tôi qua bên Mỹ tôi thấy thích quá, tôi cũng quyền nộp hồ sơ xin tị nạn đó. Cái đó nó gọi là affirmative asylum. Mình không thích về nữa, nhưng mà những cái trường hợp đó bữa nay nộp thì xin lỗi, cái cơ hội từ chối của bạn khoảng 99.9% bị từ chối. Để cái vị trí đó ông nhận những cái người mà go car. Exactly. Thành thử những anh chị nào mà trong cái khoảng thời gian này, chúng ta cứ tạm thời bỏ qua 4 năm này đi cho nó yên chuyện. Tại vì bão táp nó đương ngoài biển, nó đương sôi động lắm, những chiếc thuyền nhỏ chúng ta tránh. Trong lúc này nhắc tới những cái quyền tị nạn, dầu bạn leo hàng rào vượt biên giới hay là bạn đi du lịch, cái cơ hội rất là mỏng manh, rất là mỏng manh. Mà ông Trump thì ông nói rằng cái vừa rồi mà khi mà ông đưa ra những cái người trục xuất mà trước khi mà tòa án quyết định đó, thì ông nói đùa nữa thật, là ông nói là những người đó bằng cách này cách khác họ không muốn ở tù, họ muốn đi về đó. Tức là cái bên cái cơ quan ICE nó cũng có những cái thủ thuật, chúng tôi tạm gọi là thủ thuật,
họ nói với cái người bị bắt đó, bạn có muốn được tự do không? Yeah. Thì ai cũng thích, khi bị bắt thì muốn được tự do, bạn ký vô cái này, ngày mai tôi chở bạn, tôi thả bạn. Thì hầu hết những người, có người bình thường mà không ai muốn bị giam cầm. Yeah. Thì mình muốn tự do thì mình phải tình nguyện mình ký vô, thì họ chỉ cần cái đó thôi. Khi mà mình ký vô rồi thì ngày mai họ đưa mình lên máy bay, họ sẵn sàng, họ đưa mình qua bên, bây giờ có 2 nước nhận, đó là El Salvador và Panama. 2 nước đó sẵn sàng mở cửa, nếu mà chính phủ Mỹ đưa người nào về đó họ sẽ cho nó tá túc, rồi mấy người đó về đó 30 ngày, 60 ngày tìm đường về nước họ tự nhiên. Bây giờ có cái trạm trung chuyển, tiếng Việt mà gọi là Panama với lại El Salvador, bây giờ họ sẵn sàng họ làm trung chuyển. Nếu quý vị nào mà vượt biên trái phép vào Mỹ bị giam cầm đó, mà không muốn bị giam tiếp tục đó, ký vào giấy thì trong vòng 1 tuần lễ đó quý vị, hoặc là ngày hôm sau thôi, có máy bay đưa về 2 nước đó, rồi qua bên kia là nước Mỹ hết trách nhiệm, bên đó họ thả quý vị tự do, muốn làm gì làm, miễn sao quý vị có tiền mua vé về thì thôi. Chính người Việt Nam cách đây hơn 1 tháng về trước, chính phủ Mỹ đã làm kiểu đó và đưa họ qua Panama. Rồi qua Panama họ gọi về Việt Nam, họ xin giấy tờ, xin tiền là mua vé để đi về. Chúng tôi tạm gọi là một cái hotel. Họ ký hợp đồng với chính phủ Mỹ. Họ nói rằng là nếu mà ông định trục xuất mà mấy người đó chưa có một cái nơi nào chứa đó, cái Panama chúng tôi là cái hotel tạm, một người 10.000 đô cho biết đó. Tức là chính phủ Mỹ phải trả cái số tiền đó cho cái chính quyền Panama để giữ những người này, cho họ tạm trú, cho họ ăn uống, để họ liên lạc với gia đình, mua giấy cho họ về, rồi xong hết. Thì bây giờ không chỉ Panama mà còn thêm El Salvador, họ cũng làm cái việc, tại vì có mối lợi mà. Quý vị đừng quên rằng là hiện thời nước Mỹ có trên con số mà mọi người biết đó, khoảng 11 triệu người di cư bất hợp pháp có thể bị trục, 11 triệu người bất hợp pháp có thể bị trục xuất. Nếu 1 triệu người mà được mỗi người 10.000 giao cho El Salvador, có món tiền béo bở mà, mình đâu làm gì đâu, cho họ mượn cái chỗ ở 2 mấy ngày đi thôi, bye bye. Thành thử hình như là Campuchia cũng mới offer với chính phủ Mỹ, nếu mà quý vị không có một nước nào nhận, chúng tôi sẵn sàng, bất cứ người nào quý vị đưa đến đây chúng tôi sẽ đón họ, cho họ tạm trú, rồi họ tìm đường họ về nước. Thành thử cái chính sách mà gọi là tạm trú cho trục xuất đó, hiện thời chúng tôi được biết là có 3 quốc gia đang offer một cái giá, có thể là nay mai từ 10.000 nó còn xuống có 7.000, 8.000, 6.000. Bởi vì cạnh tranh, có sự cạnh tranh. Mà trong trường hợp mà quý vị có những người bạn bè thân hữu mà bị gặp khó khăn trong lúc này, quý vị cần một cái sự hướng dẫn để mà làm thế nào mình tìm được những cái sự tranh đấu cho nó đúng mức, thì xin gọi cho tổ chức của chúng tôi là Sea Law Institute, gọi cho Võ Đức Văn là 714 276 5868. Trước khi gọi, anh chị em cứ text cho biết tên và cái lý do thì chúng tôi sẽ gọi lại cho, tại vì để tránh trường hợp bị mất những cái phone gọi không trả lời được thì anh chị em cứ gửi cái tin nhắn, tức là text message cho biết tên và số điện thoại, chúng tôi sẽ gọi lại. Số phone là 714 276 5868. Tổ chức Sea Law Institute là một cái tổ chức chúng tôi bênh vực về pháp lý, điều tra về pháp lý, phân tích. Đây là tổ chức có vụ lợi chứ không phải bất vụ lợi. Thành thử anh chị em cũng biết các luật sư có lòng, nhưng mà chúng ta cũng cần phải có một số tài chính tối thiểu thì mới thuê mướn các vị luật sư này được. Đây không phải là một tổ chức bất vụ lợi. Chúng tôi nói lại để cho các anh chị em biết, đây là một tổ chức luật sư chuyên về các lĩnh vực đó, để các anh chị em nếu cần thì tìm đến. Và chắc chắn rằng công việc của anh em chúng tôi làm rất là tận tâm và có sự hiểu biết, chia sẻ những cái sự khó khăn của mỗi gia đình Việt Nam như vậy. Cảm ơn anh Võ Đức Văn đã chia sẻ những thông tin của anh. Thì thưa quý vị, có những vấn đề gì thì quý vị cứ gọi điện thẳng cho anh Võ Đức Văn. Tuy nhiên nếu như mà quý vị ở xa hay là vì điều kiện không cho phép thì quý vị cũng có thể comment ở bên dưới. Nếu được, Phi sẽ đọc những comment đó để mời anh Võ Đức Văn lên với chúng ta để trả lời những cái câu hỏi quý vị mà đang comment ở bên dưới quý vị gặp phải. Thì lúc đó chúng ta sẽ gặp trong chương trình hỏi gì đáp nấy như thưa quý vị. Cảm ơn tất cả quý khán thính giả đã theo dõi chương trình. Cảm ơn Phi. Anh em chúng ta sẽ có duyên gặp lại, và chắc chắn rằng trong lần tới chúng tôi sẽ có những cái câu hỏi mà liên quan về những cái số phận của mỗi hoàn cảnh, mỗi con người, chúng tôi sẽ tùy đó mà trả lời. Wow, rất là hấp dẫn. Quý vị nhớ nha,
Cảm ơn anh Võ Đức Văn hôm nay dành thời gian đến với chúng ta và với nhiều thông tin rất là hữu ích để giúp cho mọi người có những thông tin để mà giải quyết xử lý những cái công việc cụ thể, hoặc là bạn bè của mình share cho họ biết cũng là tốt đẹp. Và cảm ơn quý vị một lần nữa đã xem chương trình này, và quý vị ơi hãy nhớ đăng ký kênh của Phi Phi nha, và hãy comment những lời tốt đẹp, và xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị. Bye bye. Cảm ơn anh. Phi Phi giới thiệu đến quý vị một sản phẩm mới. Đây là dòng latex mà Phi Phi mang định hình lại cái vòng eo của mình khi mà Phi Phi thi hoa hậu nha. Bây giờ Phi Phi sẽ hướng dẫn các bạn cách mang latex, bị nắm và hai cái cạnh dưới của cái latex. Quý vị đưa lên cái vòng eo nhỏ nhất của mình. Quý vị gắn cái móc thứ 3 hoặc thứ 4 trước nha. Rồi gắn xuống, được chưa? Quý vị kéo xuống một tí xíu, rồi tiếp tục móc vô. Rồi nếu nó lên cao rồi quý vị kéo nó xuống. Rồi quý vị kéo nó xuống. Đây là dòng latex mà Phi Phi rất là yêu thích. Dòng latex này nó có 25 xương, phần bụng dưới á không có xương sườn, cho nên là chúng ta dễ bị sồ ra. Thứ nhất là vì chúng ta sanh nở, cho nên là cái phần da của mình nó nhiều cho nên nó đổ ra ngoài. 25 xương này thay thế cho những cái xương sườn của chúng ta, ôm gọn hết cái vùng bụng dưới của các bạn luôn. Thiết kế của cái latex này các bạn thấy hả, nó ôm xuống cái này, nó ôm xuống như thế này đó, cho nên là nó gọn, nó ôm trọn cái mông của mình. Hai bên này nó ôm cho nên là nó cũng giúp cho cái việc nâng đỡ cái vùng bụng dưới của mình nó tốt hơn. Ở cái phần dưới này nè, quý vị thấy là nó cũng ôm nè, nó có cái độ cong này, nó cong và nó ôm vào trong người của mình. Cho nên là chính vì cái độ cong này nó mới ôm được, nó nâng được cái vùng bụng dưới của mình nó xách lên. Các bạn thấy nè, thấy không? Nó có hai hàng dây cong này giúp cho nâng cái vùng bụng dưới lên mạnh hơn, hiệu quả nó sẽ cao hơn. Ôm rất là gọn cái vòng lưng của mình. Mỗi buổi sáng thức dậy sau khi đi vệ sinh, bụng của các bạn còn nhỏ thì các bạn nên siết định hình bụng ngay từ lúc đó. Cái bao tử mà nó cũng bị ép lại, mỡ nó cũng ép lại, nên khi mình ăn mình có cảm giác no liền. Đó cũng là một trong những yếu tố mà giúp cho chúng ta giảm cân. Các bạn cứ mang cho đến khi nào các bạn cảm thấy khó chịu thì các bạn tháo ra cho nó thật là thoải mái. Mang được càng nhiều càng tốt, chắc chắn rằng vòng bụng của các bạn sẽ nhỏ lại. Bên cạnh đó các bạn có thể sử dụng thêm thuốc giảm cân của Phi Phi nha. Phi Phi quay một vòng cho các bạn xem lại ha. Đây này nó không cấn vào ngực của mình đâu, kiểu như này nó ôm gọn hết, để nâng siết rất là tốt. Nó không có bị đùng cái mỡ sau lưng mà nó lại hỗ trợ cái xương sống của mình cũng rất là tốt. Gọi điện cho số điện thoại bên dưới cho Phi Phi nha. Chúc quý vị thật mạnh khỏe và xinh đẹp. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại, bye bye. Sau khi quý vị mặc belly shaping latex thì quý vị kết hợp mặc slimming bodysuit để giúp giữ dáng thon thả đẹp suốt cả ngày, giúp che phần mỡ sau lưng một cách hoàn hảo và đẩy nâng ngực một cách gợi cảm, dễ dàng đi vệ sinh, thích hợp mặc bên trong áo dài và áo đầm trong những buổi dạ tiệc và lễ hội. Phi Phi xin kính chào quý cô chú bác và quý anh chị em. Thưa quý vị, hôm nay Phi Phi giới thiệu đến quý vị một sản phẩm, đó là Nano Collagen Tripeptide Chibi. Đa số ngoài thị trường quý vị sẽ bắt gặp collagen peptides với phân tử lớn từ 30 cho đến 100 acid amin. Nhưng riêng Nano Collagen Tripeptide Chibi chỉ có 3 acid amin mà thôi, đó là phân tử nhỏ và có kết cấu bền vững nhất. Đây là một nghiên cứu mới trong ngành làm đẹp của Nhật Bản. Vì là phân tử nhỏ cho nên rất dễ dàng hấp thụ từ miệng ra da của chúng ta rất là gần, mà không cần phải đợi vào trong bao tử để có axit phân hủy như là collagen peptide. Với hương vị nhẹ nhàng, dễ dàng kết hợp với tất cả các thức uống của quý vị. Nó có mùi vị giống như là rong biển. Bột Nano Collagen Tripeptide Chibi được làm từ cá. Khi Phi Phi uống hộp đầu tiên thì Phi Phi thấy sự thay đổi rất rõ rệt trên làn da của Phi Phi, như là độ căng, săn chắc của làn da, độ bóng và độ mịn, sáng của làn da của mình. Tuy nhiên, tùy vào cơ địa của mỗi người sẽ có sự thay đổi theo thời gian khác nhau. Nếu collagen peptide quý vị uống từ 10 cho đến 15 gram thì Nano Collagen Tripeptide quý vị chỉ uống từ 4 cho đến 5 gram mà thôi, sẽ không làm cho quý vị ớn. Tại Nhật, Nano Collagen Tripeptide được yêu cầu chăm sóc các vận động viên bị tổn thương và trong ngành làm đẹp của Nhật Bản. Có rất nhiều giấy tờ nghiên cứu về sản phẩm Nano Collagen Tripeptide Chibi này. Hãy uống Nano Collagen Tripeptide Chibi để trẻ, khỏe, đẹp mỗi ngày cùng với Phi Phi nhé.
Quý vị có thể gọi điện cho Phi Phi 714 426 9088 để được tư vấn. Nếu quý vị mua 5 hộp, quý vị sẽ được tặng 1 hộp như thế này. Thì với 6 hộp quý vị uống được 6 tháng. Chúng ta có thể vào website phifihomeshopping.net để tham khảo thêm nhiều sản phẩm nữa nhé.